Hello mọi người, welcome mọi người quay trở lại với channel của Hannah's Lexus. Đây là channel của các bạn đi từ khá tiếng Anh lên giỏi tiếng Anh nhờ vào lời khuyên của một cựu chuyên năng khiếu đang sống và làm việc Mỹ, chính là mình. Ngày hôm nay mình đã quay trở lại với một video siêu liên quan đến tiếng Anh, tại vì nó là về từ vựng. Và nếu mà ai học từ vựng thì cũng đã từng nghe tới cái list 3.000 từ thần thánh của Oxford, đúng không? Nhưng mà 3.000 từ thì quá nhiều, mình không thể nào nói hết được. Bởi vậy nên là ngày hôm nay trong video này mình sẽ nói về hơn 800 từ vựng trong cái list mà 3.000 từ đó, nhưng mà được xếp vào hạng là B2 trở lên. À, thật ra là B2 là cao nhất rồi, nên là 800 từ, hơn 800 từ về thuộc hạng B2, để cho mọi người có thể qua clip này nghe một lần và nghe mình giải thích nghĩa là có thể nhớ luôn. Vậy nhé, do là hơn 800 từ lận nên là mình sẽ nhờ điện thoại hỗ trợ, có list ở trên điện thoại, còn trên màn hình này mình sẽ để từ và nghĩa kế bên cho mọi người có thể theo dõi nhé. Mình sẽ làm một loạt hơn 800 từ luôn cho xong luôn, để mà mọi người sau này coi lại thì có thể coi một loạt và nhớ luôn, coi như là có thể ôn tập nhiều lần. Ok, vô. Abandon, bỏ rơi. Absolute, tuyệt đối. Academic, giới học giả. Acceptable, có thể chấp nhận được. Accompany, đồng hành. Account, cho là, tính là. Accurate, chính xác. Accuse, buộc tội. Acknowledge, công nhận. Acquire, có được, thu được. Actual, thực tế, thực sự. Adapt, thích ứng, thích nghi. Additional, thêm, bổ sung. Address, đề cập tới, bàn tới, nhắc tới. Administration, chính quyền, ban quản trị. Adopt, nhận nuôi, áp dụng. Advance, tính từ là báo trước, ứng trước. Advance, danh từ là tiền ứng trước, bước tiến. Advance, động từ là tiến bộ. Affair, công chuyện, việc, vụ ngoại tình. Afterwards, là sau đó. Agency, đại lý, cơ quan. Agenda, kế hoạch, chương trình. Aggressive, hung hăng. Aid, danh từ là viện trợ. Aid, động từ là hỗ trợ. Aircraft, máy bay, phi cơ. Alarm, cảnh báo. Alter, thay đổi. Amount, số lượng, số tiền. Anger, sự phẫn nộ, sự tức giận. Angle, góc. Anniversary, ngày kỷ niệm. Annual, hàng năm. Anxious, lo lắng. Apparent, rõ ràng, minh bạch. Apparently, có vẻ là, rõ ràng là. Appeal, danh từ là điểm thu hút, sự kháng cáo. Appeal, động từ là thu hút, kháng cáo. Approach, danh từ, hướng tiếp cận. Approach, động từ là tiếp cận. Appropriate, thích hợp. Approval, sự chấp thuận, sự phê duyệt. Approve, chấp thuận, phê duyệt. Arise, nảy sinh. Armed, vũ trang. Arms, vũ khí, súng đạn. Artificial, nhân tạo. Artistic, thuộc về nghệ thuật. Ashamed, hổ thẹn. Aspect, khía cạnh. Assess, đánh giá. Assessment, sự thẩm định, sự đánh giá, bài kiểm tra. Associate, liên kết, liên đới. Associated, có liên quan, có quan hệ. Association, sự liên kết, hiệp hội, tổ chức. Assume, giả định, giả sử, tự cho là. Attempt, danh từ là nỗ lực, sự cố gắng. Attempt, động từ là cố gắng, thử. Back, ủng hộ, hậu thuẫn. Bacteria, vi khuẩn. Bar, cấm, ngăn cản. Barrier, rào chắn, trở ngại. Basically, về cơ bản là. Battle, đấu tranh, chiến đấu. Bear, chịu đựng. Beat, nhịp điệu. Beg, ăn xin, cầu xin. Being, sinh vật. Bent, là cong, không thẳng. Bet, danh từ là phụ cá cược, cá độ. Bet, động từ là cá cược, cá độ. Beyond, trạng từ là hơn thế nữa. Beyond, giới từ là vượt ra ngoài cái gì. Bill, tính tiền. Bitter, đắng. Blame, danh từ sự đổ lỗi, sự đổ thừa. Blame, động từ đổ lỗi, đổ thừa. Blind, mù, không thấy đường. Bond, mối liên kết, sự gắn kết. Border, ở sát, ở cạnh. Breast, ngực, bầu vú. Brief, ngắn gọn. Broad, rộng, đa dạng. Broadcast, danh từ là chương trình phát sóng. Broadcast, động từ là phát sóng. Budget, ngân sách. Bullet, viên đạn. Bunch, một bó, một chùm, một nhóm. Burn, vết bỏng. Bush, bụi rậm, bụi cây. But, nhưng. Cable, cáp. Calculate, tính toán. Cancel, hủy bỏ. Cancer, bệnh ung thư. Capable, có khả năng. Capacity, sức chứa, công suất, dung tích. Capture, danh từ là sự bắt giữ. Capture, động từ, bắt giữ, chiếm được. Cast, danh từ là dàn diễn viên. Cast, động từ là tuyển chọn diễn viên. Catch, sự bắt lấy. Cell, là ô, khung, tế bào, phòng giam.
Jane, xích lại, trói lại. Chair, làm chủ tọa, chủ trì, giữ chức chủ tịch. Chairman, chủ tịch. Challenge, thử thách. Characteristic, tính từ, thuộc về đặc tính, tiêu biểu. Characteristic, danh từ, đặc tính, đặc điểm. Chart, lập biểu đồ, thống kê. Chief, tính từ, chính yếu, trưởng. Chief, danh từ, sếp, thủ lĩnh, người lãnh đạo. Circumstance, hoàn cảnh. Site, trích dẫn. Citizen, công dân. Civil, dân sự, lịch sự. Classic, tính từ, cổ điển. Classic, danh từ, tác phẩm kinh điển. Close, sự kết thúc, cái kết. Closely, một cách chặt chẽ. Collapse, danh từ, sự sụp đổ. Collapse, động từ, sụp đổ. Combination, sự kết hợp. Comfort, danh từ, sự thoải mái. Comfort, động từ, an ủi. Command, danh từ, mệnh lệnh, chỉ thị. Command, động từ, chỉ huy, ra lệnh. Commission, danh từ, hội đồng, ủy ban, hoa hồng. Commission, động từ, ủy thác, ủy nhiệm, đặt làm. Commitment, nhiệm vụ, lời cam kết. Committee, ủy ban. Commonly, thông thường. Complex, dãy nhà. Complicated, phức tạp. Component, thành phần. Concentration, sự tập trung. Concept, khái niệm. Concern, danh từ, mối lo ngại. Concern, động từ, lo ngại, liên quan. Concerned, tính từ, lo ngại. Conduct, danh từ, cách hành xử, hạnh kiểm. Conduct, động từ, cư xử, tổ chức, thực hiện. Confidence, sự tự tin. Conflict, danh từ, cuộc xung đột. Conflict, động từ, gây gổ, xung đột. Confusing, khó hiểu, gây bối rối, gây nhầm lẫn. Conscious, có ý thức, tỉnh táo. Conservative, tính từ, bảo thủ, thận trọng. Conservative, danh từ, người bảo thủ, thành viên đảng Cộng Hòa. Consideration, sự xem xét. Consistent, phù hợp, nhất quán. Constant, không thay đổi. Constantly, liên tục. Construct, xây dựng. Construction, công trình xây dựng. Contemporary, đương thời, đương đại. Contest, cuộc thi. Contest, thi thố, tranh đấu, phản đối. Contract, danh từ, hợp đồng. Contract, động từ, ký hợp đồng, nhiễm bệnh. Contribute, đóng góp. Contribution, sự đóng góp. Convert, chuyển đổi. Convinced, tin chắc. Core, tính từ, cốt lõi, chính yếu. Core, danh từ, lõi, trung tâm. Corporate, thuộc doanh nghiệp, thuộc công ty. Council, hội đồng. County, quận hạt. Courage, lòng can đảm. Crash, danh từ, sự sụp đổ, tai nạn. Crash, động từ, sụp đổ, đâm sầm vào. Creation, tác phẩm, tạo ra. Creature, sinh vật, loài vật. Credit, ghi công, ghi nhận, đóng góp. Crew, phi hành đoàn. Crisis, cuộc khủng hoảng. Criterion, tiêu chuẩn. Critic, nhà phê bình. Critical, nghiêm trọng, có hành động chỉ trích. Criticism, sự chỉ trích, lời phê bình. Criticize, chỉ trích, lên án, phê bình. Crop, mùa vụ. Crucial, quan trọng, cốt yếu. Cry, tiếng kêu la. Cure, danh từ, cách chữa trị. Cure, động từ, chữa trị, chữa khỏi. Current, dòng, luồng điện. Curve, danh từ, đường cong. Curve, động từ, uốn cong. Curved, tính từ, cong. Date, để ngày tháng. Debate, danh từ, cuộc tranh luận. Debate, động từ, tranh luận. Debt, món nợ. Decent, đàng hoàng, lịch sự, khai khá. Declare, khai báo. Decline, danh từ, sự suy giảm. Decline, động từ, từ chối. Decoration, sự trang trí. Decrease, danh từ, sự giảm xuống. Decrease, động từ, giảm xuống. Deeply, một cách sâu sắc. Defeat, danh từ, sự thua cuộc, thất bại. Defeat, động từ, đánh bại. Defense, sự phòng thủ, sự phòng vệ. Defend, phòng thủ, bảo vệ. Delay, danh từ, sự chậm trễ. Delay, động từ, làm chậm trễ. Deliberate, cố ý. Deliberately, một cách cố ý, cố tình. Delight, danh từ, sự vui vẻ, sự hân hoan. Delight, động từ, làm vui lòng, làm vui vẻ. Delighted, tính từ, vui mừng, hân hoan. Delivery, sự giao hàng. Demand, danh từ, nhu cầu. Demand, động từ, đòi hỏi. Demonstrate, thị phạm, làm mẫu. Deny, phủ nhận. Depressed, suy sụp, chán nản, thất vọng. Depressing, gây chán nản, đáng thất vọng. Depth,
chiều sâu, desert, bỏ đi, bỏ trốn, deserve, xứng đáng, desire, danh từ, niềm khao khát, desire, động từ, thèm muốn, khao khát, desperate, tuyệt vọng, bức thiết, detail, động từ, liệt kê chi tiết, detailed, tính từ, chi tiết, cặn kẽ, detect, dò ra, phát hiện ra, dig, đào lên, disc, đĩa nhạc, discipline, kỷ luật, discount, bỏ qua, không cần để ý, dishonest, không thành thật, disc, đĩa đệm, dismiss, gạt bỏ, giải tán, sa thải, display, danh từ, sự trưng bày, display, động từ, trưng bày, distribute, phân phát, phân phối, distribution, sự phân phối, sự phân bổ, district, quận huyện, khu vực, divide, đường chia cắt, division, sự phân chia, sự chia cắt, document, dẫn chứng, thu nhập tư liệu, domestic, trong nước, nội địa, dominate, thống trị, chiếm ưu thế, downwards, trở xuống, dozen, một tá, draft, danh từ, bản nháp, lệnh nhập ngũ, draft, động từ, phát thảo, gọi nhập ngũ, drag, lôi đi, kéo đi, dramatic, kịch tính, edit, biên tập, edition, phiên bản, efficient, có hiệu quả, elderly, trung niên, lớn tuổi, cao tuổi, elect, trúng cử, bầu chọn, elsewhere, nơi khác, emerge, nổi lên, xuất hiện, emotional, đa cảm, dễ xúc động, emphasis, điểm nhấn mạnh, tầm quan trọng, emphasize, nhấn mạnh, enable, kích hoạt, cho phép, encounter, danh từ, cuộc gặp gỡ, cuộc chạm trán, encounter, động từ, gặp phải, chạm trán, engage, tham gia, thu hút, đính hôn, enhance, nâng cao, nâng cấp, inquiry, cuộc điều tra, sự thẩm tra, ensure, đảm bảo, enthusiasm, sự hăng hái, sự nhiệt tình, enthusiastic, hăng hái, nhiệt tình, entire, toàn bộ, toàn thể, entirely, hoàn toàn, toàn bộ, equal, người bằng cấp, người đồng cấp, establish, thành lập, estate, điền trang, tài sản, estimate, danh từ, sự ước lượng, ước tính, estimate, động từ, ước tính, ước lượng, ethical, có đạo đức, evaluate, đánh giá, even, đồng đều, bằng phẳng, evil, tính từ, xấu xa, tàn ác, hiểm độc, evil, danh từ, cái ác, examination, sự kiểm tra, bài kiểm tra, excuse, danh từ, lời biện hộ, lời bao biện, excuse, động từ, miễn tội, thứ lỗi, executive, tính từ, thuộc về điều hành, executive, danh từ, người điều hành, existence, sự tồn tại, expectation, sự mong đợi, sự kỳ vọng, expense, chi phí, exploration, cuộc thám hiểm, sự thăm dò, expose, phơi bày, vạch trần, đặt vào tình huống, extend, mở rộng, extent, mức độ, external, bên ngoài, extraordinary, phi thường, extreme, thái cực, facility, cơ sở vật chất, failure, sự thất bại, faith, niềm tin, fault, lỗi lầm, favor, ủng hộ, ưu ái, feather, lông vũ, fee, tiền phí, feed, đồ ăn cho vật nuôi, đường dẫn vật liệu, feedback, phản hồi, feel, cảm giác mang lại, fellow, cùng hội, cùng điểm chung, figure, nghĩ rằng là, cho rằng là, file, sắp xếp hồ sơ, nộp hồ sơ, finance, danh từ, tài chính, finance, động từ, cấp tiền, finding, sự phát hiện, điều khám phá ra, firm, công ty, fix, cách giải quyết, flame, ngọn lửa, flash, danh từ, ánh sáng lóe lên, flash, động từ, lóe sáng, vụt qua, flexible, linh hoạt, linh động, mềm dẻo, float, trôi nổi, nghĩ thoáng qua, fold, nếp gấp, folding, gấp lại được, following, tiếp theo sau, forgive, tha thứ, former, trước đây, cũ, fortune, vận may, gia tài, forward, hướng về trước, found, sáng lập, free, giải phóng, freedom, sự tự do, frequency, tần số, fuel, châm ngòi, fully, hoàn toàn, toàn bộ, function, hoạt động, fund, danh từ, quỹ, fund, động từ, tài trợ, fundamental, cơ bản, nền tảng, funding, vốn, sự tài trợ, furthermore, hơn nữa, gain, danh từ, lợi nhuận, sự thu được, gain, động từ, thu được, kiếm được, gang, băng nhóm, băng đảng, generate, tạo ra, genre, thể loại, govern, quản lý, grab, vồ lấy, túm lấy, grade, chấm điểm, xếp cấp độ,
gradually, dần dần, grand, to lớn hùng vĩ, grant, danh từ trợ cấp, grant, động từ ban cho, guarantee, danh từ, bảo hành sự cam đoan, guarantee, động từ, cam đoan, bảo đảm, handle, danh từ, cán tay cầm, móc quai, handle, động từ, xử lý, harm, danh từ, sự tổn hại, sự thiệt hại, harm, động từ, làm hại, gây hại, harmful, có hại, hearing, thính giác, phiên tòa, heaven, thiên đường, heel, gót chân, hell, địa ngục, hesitate, do dự, high, cao điểm, hire, sự thuê người, hold, sự nắm giữ, hollow, rỗng, holy, thuộc về thần thánh, honor, danh từ, danh dự, honor, động từ, tôn kính, host, tổ chức, house, cung cấp nơi ở, chứa, household, hộ gia đình, housing, nhà ở nói chung, humorous, hài hước, humor, sự hài hước, hunt, sự tìm kiếm, hunting, sự săn bắn, hurt, sự đau khổ, ideal, lý tưởng, illustrate, minh họa, illustration, hình minh họa, imagination, trí tưởng tượng, impatient, thiếu kiên nhẫn, imply, ngụ ý, impose, áp đặt, impress, gây ấn tượng, impressed, cảm thấy ấn tượng, inch, một in, một chút, incident, biến cố, income, thu nhập, increasingly, ngày càng, industrial, thuộc về công nghiệp, infection, sự nhiễm trùng, inform, thông báo, initial, ban đầu, initially, lúc đầu, initiative, sáng kiến, inner, bên trong, inquiry, sự điều tra, insight, cái nhìn sâu sắc, insist, năn nỉ, inspire, truyền cảm hứng, install, cài đặt, instance, ví dụ, trường hợp, institute, học viện, institution, tổ chức, cơ quan, insurance, bảo hiểm, intended, có ý định, được nhắm tới, intense, dữ dội, internal, thuộc về bên trong, interpret, giải nghĩa, phiên dịch, interrupt, làm gián đoạn, investigation, cuộc điều tra, investment, sự đầu tư, issue, đưa ra, cấp, joy, niềm vui, judgment, sự phán xét, junior, thuộc về cấp dưới, justice, công lý, justify, biện minh, chứng minh, labor, công việc lao động, nhân công, landscape, phong cảnh, largely, phần lớn, latest, thứ mới nhất, launch, danh từ, sự khởi động, sự phát động, sự phóng, launch, động từ, khởi động, phát động, phóng, leadership, khả năng lãnh đạo, lead, liên đoàn, lean, dựa vào, leave, thời gian nghỉ phép, sự cho phép, level, làm bằng phẳng, license, giấy phép, limited, hạn chế, line, tạo thành hàng, lively, sống động, load, danh từ, tải trọng, load, động từ, chất vào, nhét vào, loan, khoản vay, logical, hợp lý, long term, tính từ, dài hạn, long term, trạng từ, một cách dài hạn, loose, lỏng lẻo, lord, chúa tể, low, mức thấp, lower, hạ thấp, lung, phổi, maintain, duy trì, majority, số đông, make, mẫu mã, đời sản phẩm, map, bản đồ, mass, tính từ, thuộc về lượng lớn, mass, danh từ, khối lượng, massive, to lớn, master, danh từ, bậc thầy, master, tinh thông, nắm vững, matching, hợp nhau, giống nhau, material, thuộc về vật chất, maximum, tính từ, mang tính tối đa, maximum, danh từ, tối đa, means, cách thức, measurement, sự đo đạc, medium, phương tiện, melt, tan chảy, military, tính từ thuộc về quân đội, military, danh từ quân đội, mineral, khoáng chất, minimum, tính từ mang tính tối thiểu, minimum, danh từ tối thiểu, minister, bộ trưởng, mục sư tin lành, minor, nhỏ bé, minority, thiểu số, mission, nhiệm vụ, sứ mệnh, mistake, nhầm lẫn, mixed, trộn lẫn, model, mô phỏng, làm mẫu, modify, sửa đổi, monitor, danh từ, màn hình, giám sát viên, monitor, động từ, giám sát, moral, tính từ, thuộc về đạo đức, moral, danh từ, luân lý, đạo đức, motor, tính từ, thuộc về động cơ, motor, danh từ, động cơ, mount, tổ chức, tăng lên, multiple, nhiều, multiply, nhân, mysterious, bí ẩn, narrow, thu hẹp, national, thuộc về quốc gia, neat, ngăn nắp, negative, sự phủ định, mặt tiêu cực,
nerve, thần kinh, nevertheless, tuy nhiên, nightmare, cơn ác mộng, notion, ý kiến, khái niệm, numerous, nhiều, obey, tuân theo, object, phản đối, objective, tính từ, khách quan, objective, danh từ, mục tiêu, obligation, nghĩa vụ, observation, sự quan sát, observe, quan sát, obtain, đạt được, occasionally, thỉnh thoảng, offense, tội, sự xúc phạm, offend, xúc phạm, offensive, phản cảm, official, công chức, viên chức, opening, cái lỗ, sự bắt đầu, lễ khai mạc, operate, vận hành, opponent, đối thủ, oppose, chống đối, opposed, mang tính phản đối, opposition, sự đối lập, organ, nội tạng, đàn organ, origin, nguồn gốc, otherwise, nếu không thì, outcome, kết quả, outer, thuộc về bên ngoài, outline, danh từ, tóm tắt, bản phác thảo, outline, động từ, tóm tắt, overall, tính từ, tổng thể, overall, trạng từ, một cách tổng thể, owe, nợ, pace, danh từ, tốc độ, pace, động từ, đi qua đi lại, đi tới đi lui, package, đóng gói, panel, bản điều khiển, parliament, nghị viện, participant, người tham gia, partly, một phần, passage, lối đi, đoạn văn, patient, kiên nhẫn, pension, lương hưu, permanent, dài hạn, vĩnh viễn, permit, danh từ, giấy phép, permit, động từ, cho phép, perspective, góc nhìn, quan điểm, phase, giai đoạn, phenomenon, hiện tượng, philosophy, triết học, pick, sự chọn lựa, picture, hình dung, pile, danh từ, chồng, đống, pile, động từ, chất đống, pitch, sân cỏ, cao độ, plain, trơn, rõ ràng, plot, bày mưu, vẽ đồ thị, plus, tính từ, thêm vào, plus, liên từ, ngoài ra, thêm nữa, plus, danh từ, dấu cộng, điểm cộng, pointed, nhọn, popularity, sự phổ biến, độ nổi tiếng, pose, tạo dáng, position, động từ, đặt vào vị trí, positive, mặt tích cực, possess, sở hữu, potential, tính từ, có tiềm năng, potential, danh từ, tiềm năng, power, cấp năng lượng, praise, danh từ, lời khen, praise, động từ, khen ngợi, pregnant, có thai, preparation, sự chuẩn bị, presence, sự hiện diện, preserve, giữ gìn, bảo tồn, bảo quản, price, đặt giá, định giá, prime, chính, hàng đầu, principle, nguyên tắc, print, bản in, priority, ưu tiên, privacy, sự riêng tư, procedure, thủ tục, quy trình, process, chế biến, produce, nông sản, professional, chuyên gia, progress, phát triển, tiến lên, project, dự đoán, proof, bằng chứng, proposal, đề xuất, propose, đề xuất, cầu hôn, prospect, triển vọng, viễn cảnh, protection, sự bảo vệ, psychologist, nhà tâm lý học, psychology, tâm lý học, publication, sự xuất bản, pupil, học sinh, con người, purchase, danh từ, sự mua, thứ mua được, purchase, động từ, mua, pure, tinh khiết, thuần khiết, pursue, theo đuổi, range, phạm vi, rank, danh từ, cấp bậc, rank, động từ, xếp hạng, rapid, nhanh, rapidly, một cách nhanh chóng, rate, đánh giá, raw, sống, thô, reach, tầm với, realistic, thực tế, reasonable, hợp lý, recall, nhớ, gợi lại, recover, hồi phục, reduction, sự giảm bớt, regard, danh từ, sự quan tâm, sự tôn trọng, regard, động từ, xem, đánh giá, regional, thuộc về một vùng, register, danh từ, sổ, máy tính tiền, register, động từ, đăng ký, regret, danh từ, sự hối tiếc, regret, động từ, hối tiếc, regulation, quy định, relatively, một cách tương đối, relevant, liên quan, relief, sự nhẹ nhõm, sự giảm đau, rely, dựa vào, remark, danh từ, lời nhận xét, remark, động từ, nhận xét, representative, tính từ, đại diện, representative, danh từ, người đại diện, vật tiêu biểu, reputation, danh tiếng, requirement, nhu cầu, điều kiện, rescue, danh từ, sự giải cứu, rescue, động từ, giải cứu, reserve, danh từ, nguồn dự trữ, reserve, động từ, dự trữ, đặt chỗ, resident, tính từ, cư trú,
resident, danh từ, cư dân, resist, kháng cự, chống lại, resort, khu nghỉ mát, retain, giữ lại, reveal, tiết lộ, revolution, cuộc cách mạng, reward, danh từ, phần thưởng, reward, động từ, thưởng, rhythm, nhịp điệu, rid, thoát khỏi, bỏ đi, root, rễ, nguồn gốc, round, một vòng, routine, thường ngày, rub, chà sát, rubber, tính từ, làm từ cao su, rubber, danh từ, cao su, gôm tẩy, rural, thuộc về nông thôn, rush, danh từ, sự vội vàng, sự lao vào, rush, động từ, vội vàng, lao tới, sample, thử, satellite, vệ tinh, satisfied, hài lòng, satisfied, làm hài lòng, saving, tiền tiết kiệm, scale, tỷ lệ, schedule, sắp xếp, scheme, kế hoạch, scream, danh từ, tiếng hét, scream, động từ, hét lên, screen, chiếu, kiểm tra, seat, dẫn vào chỗ ngồi, sector, khu vực, ngành, secure, tính từ, an toàn, secure, động từ, đảm bảo, seek, tìm, select, lựa chọn, selection, sự lựa chọn, self, bản thân, senior, cao cấp, sense, cảm nhận, sensitive, nhạy cảm, sentence, kết án, sequence, chuỗi, session, buổi, settle, giải quyết, severe, dữ dội, shade, bóng râm, shadow, bóng, shallow, nông cạn, nông, shame, sự hổ thẹn, shape, tạo hình, shelter, danh từ, nơi trú ẩn, shelter, động từ, bảo vệ, shift, thay đổi, dịch chuyển, ship, vận chuyển, shock, danh từ, cú sốc, shock, động từ, gây sốc, shocked, tính từ, bị sốc, shooting, vụ nổ súng, shooting, vụ nổ súng, sự bắn, shot, phát đạn, cú sút, significant, quan trọng, significantly, một cách quan trọng, silence, sự im lặng, silk, lụa, sincere, chân thành, slave, nô lệ, slide, danh từ, cầu trượt, sự tụt dốc, slide, động từ, trượt, slight, nhẹ, một chút, hơi hơi, slip, trượt chân, slope, danh từ, dốc, slope, động từ, nghiêng, solar, thuộc về mặt trời, somewhat, phần nào, soul, linh hồn, specialist, tính từ, thuộc về chuyên gia, specialist, danh từ, chuyên gia, species, loài, speed, di chuyển nhanh, đẩy nhanh, spiritual, thuộc về linh hồn, thuộc về tôn giáo, split, danh từ, sự tách ra, sự chia ra, split, động từ, tách ra, sponsor, danh từ, nhà tài trợ, sponsor, động từ, tài trợ, spot, phát hiện, spread, sự lan truyền, spring, nhảy, stable, ổn định, stage, tổ chức, stand, lập trường, stare, nhìn chằm chằm, status, trạng thái, steady, vững chắc, đều đặn, steel, thép, steep, dốc, step, bước, sticky, dính, cứng, không mềm dẻo, stock, cổ phần, stream, suối, dòng chảy, stretch, danh từ, sự kéo giãn ra, stretch, động từ, kéo giãn ra, strict, nghiêm khắc, nghiêm ngặt, strike, danh từ, cuộc đình công, strike, động từ, đánh vào, structure, xây dựng cấu trúc, struggle, danh từ, cuộc đấu tranh, struggle, động từ, vật lộn, đấu tranh, stuff, nhồi nhét, submit, nộp, sum, danh từ, tổng cộng, sum, động từ, cộng lại, surgery, cuộc phẫu thuật, surround, vây quanh, surrounding, bao quanh, survey, khảo sát, suspect, danh từ, nghi phạm, suspect, động từ, nghi ngờ, swear, thề, sweep, quét, switch, công tắc, sự thay đổi, sympathy, sự đồng cảm, tell, câu chuyện, tank, thùng, xe tăng, target, nhắm tới, tear, nước mắt, tear, xé, temporary, tạm thời, term, gọi là, đặt cho cái tên, therapy, liệu pháp, threat, mối đe dọa, threaten, đe dọa, thus, do đó, time, time, tính giờ, sắp xếp thời gian, title, đặt tiêu đề, tone, tông giọng, tough, khó khăn, track, theo dõi, transfer, danh từ, sự chuyển đổi, transfer, động từ, chuyển đổi, transform, biến đổi, trial, phiên tòa, cuộc thử nghiệm, trip, trượt ngã, tropical, nhiệt đới, trouble, gây rắc rối, truly, một cách thực sự, thực lòng, trust, danh từ, lòng tin, trust, động từ, tin tưởng, try, sự cố gắng, lần thử,
tune, giai điệu, tunnel, đường hầm, ultimately, cuối cùng, unconscious, bất tỉnh, unexpected, không ngờ đến, unique, độc nhất, universe, vũ trụ, unknown, không xác định, upper, phía trên, upwards, hướng lên trên, urban, thuộc về thành thị, urge, thúc giục, value, quý trọng, định giá, vary, thay đổi, vast, bao la, venue, địa điểm tổ chức, very, rất, via, thông qua bằng cách, victory, chiến thắng, violence, bạo lực, virtual, ảo, vision, tầm nhìn, visual, thuộc về vị giác, vital, quan trọng, thiết yếu, vitamin, vitamin, volume, âm lượng, wage, tiền công, way, rất, weakness, sự yếu đuối, điểm yếu, wealth, sự giàu có, wealthy, giàu có, whereas, trong khi, wherever, bất cứ nơi nào, whisper, lời thì thầm, whisper, thì thầm, whom, ai, widely, một cách rộng rãi, wildlife, động vật hoang dã, willing, sẵn lòng, wind, gây khó thở, wire, dây điện, wise, khôn ngoan, witness, witness, danh từ, nhân chứng, witness, động từ, chứng kiến, worst, điều tệ hơn, worst, điều tệ nhất, worth, giá trị, wound, danh từ, vết thương, wound, động từ, làm bị thương, làm tổn thương, wrap, bọc lại, wrong, điều sai trái, yet, chưa, zone, khu vực. Cuối cùng cũng đã xong hơn 800 từ thuộc loại B2 trong list 3.000 từ của Oxford dành cho những người từ vừa vừa lên khá. Mọi người có thể nghe cái clip này, mở nghe đi nghe lại hoặc là nhìn theo những cái chữ mà mình đã liệt kê đó để mà bắt đầu ấn chữ đó vô đầu. Và học kiểu này thì chỉ mới là làm quen thôi, chứ nó chưa có cách dùng gì hay là chưa có một cái gì cụ thể hết. Nó chỉ là từ tiếng Anh với nghĩa tiếng Việt thôi và nó vô cùng chung chung, mình hoàn toàn hiểu. Tuy nhiên là mới bắt đầu, mới làm quen thì như vậy cũng đủ rồi. Và sau khi mà đã làm quen sơ sơ rồi thì sau này mọi người có thể học cách dùng từ đó để mà dùng một cách tự nhiên hơn và dùng chính xác hơn và hiểu rõ nghĩa hơn. Và nếu mà ai coi tới bây giờ thì có thể thấy được là hiện giờ mình đã mặc đồ khác hơn và khung cảnh ngoài trời cũng khác hơn so với là hồi lúc mình bắt đầu clip. Nếu mà ai tò mò tại sao thì hãy vô Nui Gang là ở nút join ở phía dưới nè, nút tham gia phía dưới trên YouTube này để mà có thể coi được vlog hàng ngày của mình, nói về đời sống hàng ngày, những suy nghĩ của mình, việc mình làm hàng ngày là gì, kiểu vậy. Nói chung là tính toán nhiều thứ, ví dụ như là tính đường đi nước này nước kia, bang này bang kia hay là vân vân, nói chung là nhiều thứ trong Nui Gang lắm. Mình cập nhật với mọi người trong Nui Gang một cách rất là chi tiết tại vì mình coi Nui Gang là family, kiểu vậy. Hiện giờ ở Việt Nam tình hình dịch căng thẳng thế này thì mọi người tốt nhất là ở nhà học hành, xong rồi bị lockdown thì phải ở nhà rồi, đúng rồi, nên là hãy tận dụng thời gian để học hành. Chúc mọi người học hành vui vẻ, hẹn gặp lại mọi người trong một ngày sớm sớm. Bye.